sương bay mây vườn lúa bóng chìm trong mây. Con thu hoạch su su lên màu đầu dọc. Chuyển đổi còn su su. Su su trong sương giữa lưng chừng núi. Đổ rộng bắt ngát các bạn. Bạc lạng sương bay. Đây là bà con đang thu hoạch ngọn su su. Rất đẹp các bạn. Tam đảo mùa sương. Tiếng chuông chiều Tam Đảo.